đã quay trở lại với Lisa Channel và đây chính là quyển sách Hồ bơi của chị ngày hôm nay nè. Chúng ta có một cô nàng búp bê rất là dễ thương luôn nè. Và bây giờ chị sẽ đi vào bên trong hồ bơi nha. Wow, chúng ta có một cái hồ bơi rất là to cùng với một cái... Chúng ta có thể cho búp bê bơi ở từng sóng nước nè, một tủ quần áo và 3 tủ quần áo cũng nhỏ cũng đang được chứa những bộ đồ bơi rất là dễ thương luôn nè. Và bên này thì chúng ta có các phụ kiện bơi nè, rất là dễ thương đúng không nè. Và hôm nay chị sẽ cho búp bê chơi trò chơi là chụp hình ở hồ bơi nha. Giờ thì cho búp bê đi thay đồ nè, sau đó thì sẽ cho búp bê ra ngoài hồ bơi chụp vài tấm hình với những cái phụ kiện khác nhau nha.
thì búp bê sẽ thay đồ đi về thôi nè. Một ngày thật là hạnh phúc vì vừa được chụp hình mà còn vừa được bơi nữa nè. Tạm biệt các em, hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo và chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm nha. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký nè, like và share để ủng hộ kênh nhé.